Nice. Oh. Oh, nice. No! No! I'm a bad boy. Come on! I'm hurt. I'm hurt. Ugh. Hit in the gut. Hit in the gut. Hi. Hey, Doc. Hey, Doc. Okay, I'm ready. Okay. Over there! Over there! Move it! I will look for you. I will find you. And I will kill you. Hey, over here! Move it! Oh my god, oh my god! Oh, this is terrible. Oh my god, oh my god, oh my god! Ready, set, go! Let's go! Let's go! Oh! Help! Hey, you! Hey! Nope. Come on! You! Hey, baby! Hey, how are you? Crazy! Yeah! Im! What is that? Oh! Watch what you're doing! Good. That's good. Đúng như bọn đồ dụng. Đi. Đúng thằng ngu. Có đồ ăn kia kìa. What's wrong? Good gravy! Anh ơi, anh. What's that? Help me! Help
Help me! Help me! Nani? What happened? Help me! Dr. Freeman, wait! Oh! Hey, you! What's the matter with you? Chân em làm sao thế? I have osteoporosis. Sao lắm lông chân thế nhỉ? Ồ thế. Vào thôi. Go, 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 go! Đứa nào ăn trộm súng sinh của mình rồi? Phải đi tìm nó mới được. That's disgusting. Good. That's good. Phần của em đâu anh? That's disgusting. Đâu ơi? Gravy! It was at this moment that he knew. Ca, công của em lớn nhất. Thì ra là mày à? Cho tiền cho tụi em ta! Đúng đấy. Ra giải cứu nó cái đã. Ăn trộm súng sinh của tao à? Let's get moving! Yes, sir. Hurry up! Nó chạy đâu này cả? Mùa đông quá mình phải dùng cách khác rồi. Đàn tham lại còn rốt. Let's get moving! Anh chị em xin lỗi. Mày chạy cũng nhanh đấy. Tao bắt được mày, mày chết với tao. Nope. Tao lọc thịt mà ra tao làm xúc xích nhá. Thôi anh ơi, em xin lỗi ạ, em xin lỗi. Từ sáng đến giờ không có con cá nào nó cắn cả. Cái thằng này từ sáng đến giờ mày nhắm như thế, cá nó chạy hết thì làm sao mà ta câu được hả? Tự nhiên thua.
dừng này nè. Từ từ cái gì mà từ từ, đã xem đại ca câu được nhiều cái áo đã chứ. Go, go, go. Chúng mày lại phá tao à? Okay. Từ sáng đến giờ tao chưa câu được con cá chỗ nào, chúng mày phá sao hả? Dẫn chúng mày đi không được tích sự gì, nuôi chúng mày vô dụng hả? Đại ca không đi câu cá mà lại đi câu súng đấy. Đi câu, sao chúng mày mang súng? Okay. Uh-oh. Đấy, như thế đại ca. Cớm nó đang làm căng, tao đã dẫn chúng mày đi câu rồi. Sao chúng mày đều bằng nó hả? Ngu thế hả? Ngu thế hả? You will deal with each other. This phase will lead you. Oh no! Hey, what happened? Gunship! This hurts so. Mày kia, đeo súng này! Run for your life! Ôi. Đại ca, sao không quay lại đánh nó mà phải chạy làm gì? Chẳng em quay lại đấm vào mồm nó. Chú khá lắm. Em sợ gì nó? Đáng mệt giờ. Mệt không? Oh no! Chạy nhanh đấy. Heads up! It's going on. Come on! No, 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 no! Drag out! Đại ca xong đại ca. Mày còn hỏi nữa à? Tại chúng mày làm tao bị ăn đòn loạn này này hả? Đi đại ca. It's not supposed to end like this. So much for our last hope. Dr. Freeman, wait! Get off the road! Let's get a move on! Mọi người có sao không? Sao cái tổ sư mày? Cả mày đấy.
Hold your fire! Đại ca, lại là nó kìa. Chạy! Run. Let's get moving. Oh no, no! What are you, nuts? No! Oh, pretty please. No! Hooray! Hooray! Good, that's good. Good. Yeah, boy. Mình chưa nuôi tao. Ăn nhiều vãi à. Tao đánh. With you here, Dr. Freeman, we can finally make some headway. We're coming with you. I can't do my work. Let's get moving. All right, okay. Món của tao đâu? No! Một bên em. Trong kia. Cái gì mà nó vội thế nhỉ? Vội thế. Chị Đại ơi! Chị Đại! Mày! Ôi, chị ơi, từ từ, thằng sáu quan nó đến rồi Mận. Mày nói cái gì? Ôi, con rồi. Đi. Let's get a move on. Let's get moving. Kìa mày kìa. Con chó trả mạng của tao. Còn lâu tao mới trả nha. Scanners, scanners. Tao có sợ đâu, tao làm gì có chuồng. Rõ ràng mày chạy trước còn gì. Thằng này mày lại lên trước à? Mẹ mày đuổi giết kia. Mình có súng à?
whoa, whoa! Hey down there! Let's get a move on! We've got to clear out before they target us. I am fine. Về đi, để lộ này. Get going, Doc. We gotta break camp. Anh ơi, nhớ cẩn thận nha. Pick up the hacks! Chúng đâu? Trả ra! Yes, sir. Incoming dropship! It's not supposed to end like this. So much for our last hope. So much for Dr. Freeman. You're gonna wish you hadn't done that. Trai, mày ngu lắm con à. What? All that way? Get topside! I hear troops are coming in to save us. Mày có nhìn thấy ai đây không? Mày muốn gì? Nói luôn ra đi. Mày mang dữ liệu vũ khí đến đây cho tao nha. Okay, last charge. Mày ở lại canh gác cho tao. Tất cả đi. Yes, sir. Hiểu ra. Fantastic! Đúng rồi. Bỏ ra ra. Ready when you are. Reload, Dr. Freeman. Man, got one. Anh ở đâu? Thứ ta cần đâu? Tất cả ở trong này. Đúng này. Tao muốn thấy anh ấy còn sống đã. We thought you were here to help. Do a barrel roll. Aha! You're gonna wish you hadn't done that. Cô, vào lui ra đây. It's okay, sir. What are you doing? Mày sao con đâu? Thằng ngu này, mày nhìn kia đi. Hả? Nó vừa ngồi đây mà. Let's go! Đại ca, không thấy thằng sửa con đâu cả. Mày nói gì? Watch out! Thằng kia, mày cái kiểu vậy à? Hả? Chúng mày định lừa tao à? Ngu lắm à? Chúng mày đâu? Dừng luôn. Watch what you're doing! Look out below! Okay! Bring your car up here and I'll open the gate for you. Sao anh thoát được vậy? Đấy, để nói sau đi. Đi đâu? Go! Go! Hurry up!
Okay, I'm going. Let's evacuate the building. Let's go. Dr. Freeman, wait! Gordon Freeman, you're here! Chạy đi đâu? Damn, son, you just hit with the wow effect.